Mẹ ơi, thời tiết mấy hôm nay ở nông trại thất thường nhỉ mẹ nhỉ? Vâng. Lúc nắng lúc mưa, Mưa. mà đang nắng nó cũng mưa được luôn. Ở đây ấy, có những cái đám mây cứ bay là ở trên lưng chừng đồi ấy mẹ nhỉ? Vâng. Con thấy ở đây mây mù gần như phủ kín hết đồi mẹ nhỉ? Thời tiết ở đây ẩm thấp thật. Thế nhưng chỉ mưa cứ tối nhất thế. Vâng. Mẹ ơi, sáng nay con đi chăn cái đàn heo rừng ở trên này này, thấy cái chỗ ngủ của nó ẩm ướt lắm. Vâng. Mà mùa này mưa nắng thất Mưa thường như nhiều. này ấy, thì con muốn làm một cái sàn lên để cho chúng nó nằm. Vâng. Nó kê lên rồi nó ngủ. Vâng. Mà làm cái sàn đấy ấy, thì con sẽ phải vào trong chuồng nó để làm. Mẹ không làm, mẹ không hộ con được cái này đâu. Thì mẹ ở nhà, xong rồi để con khác lên trên chuồng đi làm thôi mẹ nhé. Vâng. Thế mẹ ở nhà nhé, để con đi làm nhé.
làm phải không chưa? Sắp xong rồi mẹ ơi, chờ Ừ. con một tí tẹo nữa là xong luôn này. Con làm cái sàn cho lợn đẹp lắm. Vâng, con thấy nó nằm ở dưới nền ấy, nó ẩm bùn nhiều quá nên con làm cái sàn cho nó ngủ mẹ ạ. Vâng. Mấy con này, từ nay bọn mày lên trên sàn mà ngủ cho đỡ bẩn nhá. Tao làm cho sàn mới rồi đấy. Làm được cái sàn sạch thoáng rồi mẹ nhỉ? Vâng. Mẹ con mình về đi. Mình làm xong cái sàn cho lợn ấy thì bây giờ dù có mưa hay như nào thì cũng yên tâm mẹ nhỉ? Vâng. Nó có chỗ cao ráo để ngủ ấy. Ừ. Cái chỗ ngủ sẽ Vâng ạ. Đấy chúng nó lên sàn rồi đấy mẹ nhỉ? Cái sàn kia còn mới chắc là mấy con heo này cũng tò mò lắm đấy. Đi nhảy lên khám phá đấy. Mẹ ơi, bây giờ con muốn đi kiếm một ít rau rừng ấy. Thì mẹ ở nhà, con đi lên cái khu vừa rừng đằng sau kia để con đi kiếm một ít rau về nấu hai mẹ con mình ăn nhé. vâng. Đi. Con đi. Thế con đi mẹ nhá, mẹ ở nhà nhé. Ừ. Con đi cẩn thận nhá. Mẹ ơi con đi đây, mẹ ở nhà, mẹ đi lại trong nhà cẩn thận nhá. Vâng. Con cũng đi cẩn thận nhá. Cẩn Vâng. thận lắm. Vâng ạ, vâng. Con đi đây ạ. Mẹ ơi, mẹ ở nhà nhá. Vâng. Con đi Con đi đây. cẩn thận nhá. Thác nước kia thật là đẹp. Thiên nhiên ở nơi đây thật là hùng vĩ.
sau này rồi.
về rồi. Con đây à? Mẹ đang làm gì đấy? Khâu áo. Mẹ đang khâu áo cho anh Khang à? Vâng, Sắp xong chưa mẹ? sắp xong rồi. Thế mẹ ở đây khâu áo để con đi cất đồ đã nhá. Vâng. Mẹ khâu sắp xong chưa? Sắp xong rồi. Con mời mẹ uống nước rồi. Con mời mẹ uống nước. Vâng. Con đi hái rau, con đi xa không? Đi cũng khá là xa mẹ ạ. Ừ. Đi đường nhiều không? Rau thì đủ hai mẹ con mình ăn rồi. Vâng. Vâng. Mẹ khâu xong chưa? Xong rồi. Mẹ khâu xong rồi. Ừ. Thế thì để con xem. Mẹ khâu xong rồi để con mang đi cất nhá. Vâng. Đi cất đi. Để con mang vào nhà cất. Mẹ ơi mẹ uống nước đi. Vâng. Mẹ ơi hôm nay con đi hái cái loại rau đấy ấy, nấu với cá rất là ngon. Vâng. Con muốn bắt một ít cá ở dưới ao nhà anh Khang, có được không mẹ nhỉ? Được mà. Anh Khang ăn, anh Khang thả. Thì cho mà. Vâng, con chỉ lấy mấy con cá nhỏ nhỏ Vâng, thôi. Khang thơm ai lắm. Vâng ạ. Thế bây giờ mình bắt cá như nào được mẹ nhỉ? Thế cho Khang cứ với cái bố mình bắt. Có cái vó cất cá hả mẹ? Thế thì chắc là con cũng đi lấy cái vó đấy để mình cất cá thôi Vâng. nhỉ? Thì cái bố mới cất được. Vâng. Thế không biết anh Khang để cái vó cất cá ở đâu mẹ nhỉ? Nhất thế nó để bên kia. Để ở kia hả mẹ? Ừ. Thế để con đi lấy xong rồi con đi bắt cá luôn nhá. Vâng.
con thả mồi xuống dưới vó ở dưới ao rồi mẹ ạ. Nó phải đợi một lúc nữa thì cá nó mới vào ăn. Vâng. Con thả mồi cái này cá vào. Vâng. Phải đợi lúc nữa mẹ nhỉ? Vâng. Thấy hơi mùi nữa vào. Vâng ạ. Thế lắm mà đố tôi lô thêm. Cái này cuộn á. Mình nhặt lấy một số con về mình làm bữa ăn thôi mẹ ơi. Con này to mẹ nhở? To thế. To này mình lấy về để làm chả cá nhé mẹ nhá. To nhở? Con này to. Mẹ ơi, mình lấy từng này con thôi để đủ mẹ con mình ăn thôi, còn những cái con bé này mình thả lại xuống ao nhé. Vâng. Thế mẹ cầm cái này về hộ con nhé. Để con thả nó này xuống. Đổ cá ra đây rồi à? Vâng. Thế để con mổ nhé. Vâng. Mẹ ơi, mẹ ra kia ngồi đi. Mẹ ra bàn ngồi chờ con nhá, để con khác làm cũng được. Vâng.
Mẹ ơi, mẹ nhặt rau hộ con à? Vâng. Mẹ cho. Con làm Thế mẹ nhặt rau hộ con nhá. Vâng. Con đi làm. Mẹ ơi, mẹ nhặt đủ ăn cho con thôi là được.
Phải để đây. Vâng, mẹ chờ con một tẹo nhá, mẹ để đây cho con, không mẹ Vâng. ra kia ngồi uống nước đi. Con nấu một tí tẹo là xong mình ăn cơm mẹ ạ. Vâng. Như vậy là chín rồi đấy. Chín rồi đấy.
rồi, ăn cơm đi. Vâng. Ăn nhiều thì gấu nhá. Yêu ơi, gấu ơi, ăn cơm đi. Trời ơi, con gấu này. Gấu bên này. Gấu đây. Của gấu bên này. Đây. Của Miu này. Gấu, không phải tranh của Miu. Của gấu đây. Vẫn ăn nhiều. Gấu ăn nha. Miu ăn từ từ thôi. Trời ơi. Con mình sẽ ăn cơm đi. Con mời mẹ. Con mời mẹ ăn cơm trước. Ăn cơm. Mẹ ăn miếng chả cá con làm nhé. Vâng. Xem có ngon không. Chả cá ngon không vậy? Ngon đấy. Con là ngon là cá ngon đấy. Vâng. Mẹ ăn nhiều nhé. Mẹ ơi, mẹ ăn miếng rau dớn, canh rau dớn. Hôm nay con đi lên núi hái ấy. Hôm nay con đi lên núi hái rau dớn. Đi qua một thác nước rất là đẹp mẹ ạ. Đi cũng xa nhưng mà cảnh đình thiên nhiên ở trên đấy đẹp lắm mẹ ạ. Vâng. Nấu dân cái cá ngon nhỉ. Vâng, nấu canh cá ngon lắm mẹ ạ. Con ăn đi. Vâng ạ. Nó con làm mình như cháu Khang đấy. Ngon lắm. Vâng, vâng ạ. Ngon mẹ ăn nhiều nhá. Ăn nhiều lắm. Con Khang làm cũng ngon. Và con làm cũng ngon. Mẹ thì nhớ anh Khang chưa? Nhớ chứ. Anh Khang chắc cũng sắp về rồi đấy mẹ ạ. Khang đi lâu quá không thấy rồi. Chắc là anh cũng sắp về rồi. Mẹ ăn nhiều nhá mẹ nhá. Ngon. Con cũng ăn đi. Vâng ạ. Đây là món cà cai về con rang với thịt sấy hôm trước mẹ con mình làm ấy. Vâng. Rất là hợp mẹ nhở. Vâng, không, ngon lắm. Vâng.